Và hôm nay là thứ Bảy tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và hôm nay thì ở sân bay sẽ có rất là nhiều chuyến bay cargo, đặc biệt là những chuyến máy bay rất là đặc biệt và nhiều chuyến máy bay rất là màu sắc nữa. Cùng theo mình đi tìm hiểu nha. Bắt đầu chúng ta sẽ khởi động nhẹ nhàng với Boeing 777-300ER của China Airlines. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Đào Viên, Đài Loan về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang nhanh chóng hạ cánh xuống đường băng 25 phải trong điều kiện thời tiết hôm nay nắng rất là đẹp. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha hạ cánh của chiếc máy bay này nha. Và khi chiếc máy bay này trở ra, chúng ta sẽ nói chuyện nhiều hơn về chiếc máy bay này. Và hôm nay một video rất là dài, chúng ta sẽ nói về các dòng máy bay rất là lớn và mọi người đừng bỏ qua nhé. Còn bây giờ thì chúng ta tạm biệt chiếc Boeing 777-300ER này, chúng ta tới với chiếc Boeing 777F của Turkish Cargo. Và ngay trên màn hình chúng ta chuẩn bị đây là chiếc máy bay Boeing 777F của Turkish Cargo. Chiếc máy bay mang số đăng bạ TCLJV là dòng chuyên chở hàng hóa chuyên dụng và đóng vai trò chủ lực trong đội bay đường dài của Turkish Cargo. Và chiếc máy bay này bay ngày đầu tiên là ngày 2 tháng 11 năm 2025, ngày bàn giao là ngày 15 tháng 11 năm 2025. Máy bay này đã được 0,4 năm tuổi và đây là một trong những tàu bay trẻ nhất trong đội bay vận tải của hãng Turkish Cargo. Sử dụng 2 động cơ GE90, khả năng chuyên chở tối đa 102 tấn hàng hóa với tầm bay xa liên lục địa, giúp tối ưu hóa chi phí vận hành trên các chuyến bay dài như Istanbul đi Mỹ hay là Đông Nam Á. Lịch sử hình thành của Turkish Cargo cũng là một trong những điều khá là thú vị. Mảng vận tải hàng hóa của Turkish Airlines đã được trải qua quá trình phát triển mạnh mẽ, trở thành một trong những thực thể logistics hàng đầu trên thế giới. Nhưng mà mọi người biết không, thì giai đoạn hình thành từ năm 1933 đến năm 1999 đó, giai đoạn này thì dịch vụ vận chuyển hàng hóa của hãng bắt đầu từ năm 1933 cùng với chuyến bay đầu tiên của Turkish Airlines. Trong hơn 60 năm đầu, hàng hóa chủ yếu được tận dụng vận chuyển trong các khoang bụng của các máy bay hành khách. Và đến thập niên 1990 thì bộ phận này mới bắt đầu tái cấu trúc, và tới khoảng năm 2000 thì Turkish Cargo bắt đầu mới đầu tư mạnh vào đội tàu bay vận tải chuyên dụng của mình, đưa vào khai thác các dòng máy bay Airbus A330F này, và sau này thì đến năm 2019 tới nay thì mới đưa vào sử dụng dòng máy bay Boeing 777F. Và chiếc máy bay của chúng ta trên màn hình là một trong những chiếc máy bay rất mới của hãng Turkish Cargo, mới 5 tháng tuổi thôi, và đã khẳng định cam kết là đội bay này càng ngày càng sẽ trẻ hóa và bảo vệ môi trường rất là nhiều. Và đến năm 2026 thì Turkish đã vươn lên là vị trí top đầu thế giới về mạng lưới điểm đến sản lượng vận chuyển, trở thành cầu nối huyết mạch cho chuỗi cung ứng toàn cầu luôn đó mọi người. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đang dừng chờ trên đường băng 25 phải. Và mọi người biết không, thì Turkish là một trong những hãng hàng không thường xuyên đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Ngoài mảng hàng hóa này thì còn vào buổi chiều thì sẽ là những cái chuyến bay kết nối giữa Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ và kết nối về đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay đang phải dừng chờ một vài chiếc máy bay khác đang về hạ cánh tại đường băng 25 phải để có thể chuẩn bị chúng ta sẽ tới với pha cất cánh của chiếc máy bay này. Và mọi người biết không, đây là một trong những chiếc máy bay mới đó mọi người. Và bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 777F của Turkish Cargo cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Và tạm biệt chiếc Boeing 777F của Turkish Cargo. Và chúng ta sẽ bắt đầu nói thêm về những chiếc máy bay khác nha. Và đây là một dòng máy bay vận tải khác. Chúng ta sẽ tới với chiếc Airbus A330F của Air Hồng Kông. Và mọi người biết không, Air Hồng Kông là hãng hàng không vận chuyển hàng hóa chuyên dụng đầu tiên và duy nhất có trụ sở tại đặc khu hành chính Hồng Kông. Và hiện tại công ty này là công ty con của Cathay Pacific sau khi mua lại toàn bộ cổ phần từ DXL vào năm 2018. Tuy nhiên, hãng vẫn duy trì mối quan hệ hợp tác chiến lược chặt chẽ với DXL Express, căn cứ chính tại sân bay quốc tế Hồng Kông.
Và đây chúng ta đang được chiêm ngưỡng chiếc máy bay này đang bước vào hạ cánh. Và hãng tập trung khai thác các chuyến bay vận chuyển phát nhanh tại khu vực châu Á, bao gồm các điểm đến quan trọng như Nhật Bản, Trung Quốc, Việt Nam, Singapore, Đài Loan, Thái Lan. Thường xuyên xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất và sân bay Nội Bài nữa. Và đội bay của Air Hồng Kông nổi tiếng vận chuyển hàng hóa với các dòng máy bay thân rộng như là Airbus A310F này. Thì hãng này có khoảng 2 chiếc, Airbus A310F cũng có 7 chiếc. Thì nói chung hãng này cũng có một đội bay rất là hùng hậu luôn. Và đặc biệt thì là có chữ Air Hồng Kông ở phía trước và cái đuôi màu vàng rất là nổi bật. Còn bây giờ thì chiếc máy bay này sẽ hạ cánh ở sân bay Tân Sơn Nhất và sẽ ở lại đến chiều tối mới trở ra và cất cánh trở lại. Và trong buổi sáng ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có rất là nhiều máy bay vận tải đến và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Bây giờ tạm biệt chiếc Airbus A330F của Air Hồng Kông này đã. Chúng ta sẽ tới với chiếc Boeing 777F của Seaway West Airlines, một hãng hàng không không phải thường xuyên lắm xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và Seaway West Airlines là một bộ phận chủ chốt của Seaway Group, có trụ sở chính tại Baku, Azerbaijan. Và hãng hàng không này có rất là nhiều giai đoạn và có rất là nhiều dòng máy bay đẹp độc lạ luôn mọi người. Hãng được thành lập vào năm 2012 tại Baku, ngay tại trái tim của con đường tơ lụa cổ đại. Nên thế hãng cũng có tên là Seaway West ấy, là con đường cũng dạng con đường tơ lụa đó mọi người. Và mục tiêu ban đầu kết nối các thị trường sản xuất lớn của châu Á với các trung tâm tiêu thụ tại châu Âu và Bắc Mỹ. Ngay trong những năm đầu thì hãng chủ yếu vận hành dòng máy bay vận tải chuyên dụng của Nga như IL-76 và bắt đầu tiếp nhận những dòng máy bay Boeing 747-400F đầu tiên. Từ năm 2016 tới năm 2021, hãng nhanh chóng trở thành một thế lực vận tải hàng không hàng đầu khu vực nhờ chiến lược đầu tư mạnh vào các dòng hoàng hậu bầu trời như Boeing 747-8F. Với vị trí chiến lược tại sân bay quốc tế tại Baku, hãng đã xây dựng Baku trở thành một trạm trung chuyển hàng hóa hiện đại, cạnh tranh trực tiếp với các trung tâm tại Trung Đông luôn. Seaway West Airlines nổi tiếng với khả năng vận chuyển các loại hàng hóa đặc biệt từ dầu khí này, thiết bị công nghiệp nặng đến động vật sống và hàng hóa cứu trợ. Đặc biệt, chiếc hãng hàng không này nổi tiếng với những chiếc IL-76. Và kỷ nguyên của Boeing 777F phát triển bền vững từ năm 2022 cho tới nay. Và năm 2022 đánh dấu bước ngoặt cực kỳ đặc biệt của hãng khi tiếp nhận chiếc Boeing 777F đầu tiên. Chính là chiếc máy bay đang có màn hình của chúng ta đây, chiếc VB-BMU. Việc bổ sung dòng máy bay Boeing 777F giúp hãng tối ưu hóa chi phí vận hành nhờ cấu hình hai động cơ tiết kiệm nhiên liệu nhưng vẫn duy trì tầm bay xa và tải trọng lớn. Đến năm 2026 thì Seaway West Airlines đã mở rộng mạng lưới lên 50 điểm đến trên toàn cầu. Hãng đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì chuỗi cung ứng giữa Trung Quốc, châu Âu như các nước Đông Nam Á nữa, trong đó có Việt Nam, đồng thời là đối tác vận chuyển tin cậy cho nhiều tập đoàn đa quốc gia. Và đó là thông tin về Seaway West. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ tới với anh chàng đặc biệt này của chúng ta. Chiếc máy bay mang số đăng bạ VB-BMU. Đây là chiếc máy bay Boeing 777F đầu tiên của Seaway West Airlines. Và ngày bay đầu tiên của chiếc máy bay này là ngày 23 tháng 4 năm 2022. Ngày bàn giao chính thức là ngày 6 tháng 5 năm 2022. Tuổi máy bay là đã gần 4 năm tuổi rồi và sử dụng hai động cơ GE90. Đây là chiếc Boeing 777F đầu tiên trong đội bay đơn hàng thay thế bổ sung đội bay lớn của Seaway West. Và với việc mang mã đăng bạ của Beduma VBB, máy bay thường xuyên xuất hiện tại các hành trình xuyên lục địa kết nối Baku với các đầu mối hàng hóa lớn như Frankfurt, Chicago, các thành phố lớn tại Đông Nam Á, trong đó có Tân Sơn Nhất. Và hiện tại thì hãng hàng không Seaway West cũng đang có rất là nhiều máy bay luôn. Và tính đến nay thì hãng hàng không Seaway West có 5 chiếc Boeing 747-8F, có 5 chiếc Boeing 747-400F và có 4 chiếc Boeing 777F. Và kế hoạch tương lai thì hãng đã đặt thêm 2 chiếc Boeing 777F nâng tổng số lên là 6 chiếc và 2 chiếc Airbus A350F và 2 chiếc Boeing 777-8F để nâng cấp quy mô đội bay lên khoảng 20 chiếc vào thập kỷ này. Và mọi người thấy không, cái màu sơn của Seaway West họ làm rất là đẹp, nhất là trên những cái dòng Boeing 777 này. Và chúng ta sẽ tới với phần đuôi, cái họa tiết trên cánh đuôi của chúng ta. Họa tiết trên cánh đuôi của Seaway West đặc trưng với màu xanh navy blue hay còn là xanh dương đậm bao phủ toàn bộ phần đuôi. Và họa tiết trên nền trời xanh đó là đường kẻ sọc uốn lượn màu xanh nhạt, xanh đen đan xen với nhau, tạo cảm giác như các luồng khí động học
của các tuyến đường vận tải kết nối thành trên một cái bản đồ thế giới gì đó. Một số phiên bản còn có chữ Seaway viết cách điệu hoặc biểu tượng đặc trưng của tập đoàn Seaway Group, và slogan của hãng là viết trên thân máy bay luôn á, thường đi kèm là chữ Worldwide Azerbaijan Cargo, khẳng định vị thế hàng đầu trong ngành hàng không vận tải của quốc gia của Azerbaijan đó mọi người. Và thiết kế này đặc trưng cho các rất là nổi bật luôn. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh của đài kiểm soát không lưu sân bay Tân Sơn Nhất cho phép tiến lên đường băng 25 trái. Và cũng nói thêm rằng là các máy bay mà khi mà hoạt động tại sân bay á, không chỉ riêng ở sân bay Tân Sơn Nhất đâu mọi người. Ở tất cả các sân bay á, mà khi các máy bay được lệnh lên đường băng hay là lệnh tiếp cận đường băng hay lăn theo đường nào đấy thì đều được dưới sự kiểm soát của các thành viên của đài kiểm soát không lưu tại sân bay đó, hay là các kiểm soát viên ở đường dài. Họ sẽ cho phép máy bay sẽ bay như thế nào, không phải là máy bay là thích làm gì thì làm đâu mọi người. Và bây giờ thì chiếc máy bay của chúng ta đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Boeing 777F của Seaway West Airlines cất cánh về Baku. Và tạm biệt Boeing 777F của Seaway West Airlines. Chúng ta sẽ tới với một nhân vật cũng rất là đặc biệt trong ngày hôm nay. Hãng Cathay Pacific, hãng hàng không chủ quản của Air Hồng Kông ở đầu clip đó mọi người. Hôm nay Cathay Pacific thực hiện chặng bay từ sân bay Hồng Kông, Trung Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất bằng dòng máy bay Airbus A350-1000. Và đợt này rất là đặc biệt hay sao đó thì Cathay Pacific đang tăng cường các dòng máy bay Airbus A350-1000 với số lượng chỗ rất là lớn tới và đi ở sân bay Tân Sơn Nhất. Và bây giờ thì chiếc máy bay Airbus A350-1000 đã bắt đầu được lệnh bước vào hạ cánh tại sân bay Tân Sơn Nhất ở đường băng 25 phải. Và mọi người biết không, thì Airbus A350-1000 đó thì xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất hiện tại thì có mỗi của Cathay Pacific thôi. Và hy vọng sau này thì sẽ có rất nhiều hãng hơn nữa sẽ đưa dòng máy bay Airbus A350-1000. Đặc biệt là mọi người đang rất là trông chờ Airbus A350-1000 của Starlux, hãng không đến từ Đài Loan tới sân bay Tân Sơn Nhất đó mọi người. Nhưng mà thôi, tạm thời chúng ta sẽ xem và chiêm ngưỡng và cánh của chiếc máy bay của Cathay Pacific này đã nha. Và bây giờ thì chiếc Airbus A350-1000 đã hạ cánh xuống đường băng 25 phải sân bay Tân Sơn Nhất và sẽ hướng về khu vực bãi đỗ của mình ở nhà ga T2. Và chiếc máy bay sẽ ở đây là gần 2 tiếng đồng hồ trước khi trở ra. Và khi trở ra chúng ta sẽ nói nhiều hơn về dòng máy bay Airbus A350-1000 cũng như chiếc máy bay của Cathay Pacific nha. Và đó là những dòng máy bay chở hàng. Còn bây giờ thì thông tin rất là hot trong ngày hôm nay, hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways đang có ý định sẽ thuê hoặc mua dòng máy bay Airbus A330 Family. Và đó là thông tin nóng sốt ngày hôm qua, hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways đã công bố là sẽ tuyển người lái là phi công đó mọi người, cho đội bay Airbus A330 của hãng. Hãng chưa công bố là sẽ là dòng máy bay Airbus A330-200 hay là Airbus A330-300 hay là Airbus A330 Neo nữa. Nhưng mà hãng đang tuyển người lái kể cả từ cơ trưởng, cơ phó, và nói chung là họ sẽ tuyển rất là nhiều người đó mọi người. Nên thế là sẽ hướng tới là một đội bay rất là mạnh mẽ, rất là lớn. Và Sun Phú Quốc Airways là một trong những hãng hàng không mới non trẻ nhưng mà chất chứa trong mình tham vọng rất là lớn. Họ đã có những cái đội bay rất là trẻ hiện đại của dòng Airbus A320, 321. Nhưng giờ đây thì họ còn chuẩn bị thêm cả những dòng máy bay Airbus A330 cho những chuyến bay tầm xa nữa. Đây là một điều rất là hay, rất là thú vị. Thực ra những hãng không mà nhận thêm những cái tàu bay như thế này giúp hành khách như chúng ta đây được hưởng lợi rất là nhiều. Chúng ta có thể được nhiều sự lựa chọn hơn, giá vé có thể rẻ hơn và chúng ta có được nhiều tiện ích hơn.
Mọi người thường nghĩ rằng là những hãng hàng không mà sinh sau đẻ muộn như Sun Phú Quốc Airways á, thì sẽ bị chậm phát triển hơn. Không, những hãng càng về sau thì mình thấy á, là họ phát triển rất là nhanh chóng, vì họ đã có một cái quy chuẩn nhất định và họ sẽ có những cái định hướng tương lai đã rất là rõ ràng rồi, kết nối rất là nhiều điểm, và chúng ta sắp tới đây sẽ được hưởng rất là nhiều thứ rất là hay của Sun Phú Quốc Airways. Và ngoài những dòng máy bay như Airbus A321, 320 và sắp tới đây là Airbus A330, chắc chắn là trong năm nay là Airbus A330 rồi, và tương lai xa sẽ là Boeing 787 đấy mọi người. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ được chứng kiến một pha hạ cánh của Airbus của hãng hàng không Sun Phú Quốc Airways ở một đường băng hạ cánh. Còn bây giờ là đường băng cất cánh, cũng là một chiếc máy bay của Sun Phú Quốc Airways, chiếc Airbus A320 neo cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Phú Quốc. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay này nha. Và nói tới Airbus A330 thì không thể không nói tới với của Airbus A330 của hãng không Vietjet Air. Hãng không Vietjet Air là hãng hàng không duy nhất tại Việt Nam đưa vào khai thác sử dụng dòng máy bay Airbus A330. Và việc đưa vào sử dụng dòng máy bay Airbus A330 khai thác từ cuối năm 2021 là bước ngoặt giúp Vietjet thoát khỏi cái hình ảnh là một hãng hàng không chỉ bay những chặng ngắn thôi. Bây giờ họ có thể bay xa, rất xa luôn. Và đặc biệt các chặng bay đi Úc, Melbourne, Sydney là những cái chặng mà đang được rất là nhiều người, không chỉ người Việt Nam, người Úc người ta cũng đánh giá rất là cao. Và đặc biệt là hãng không Vietjet Air vào tháng 6 đây sẽ nhận dòng máy bay Airbus A330 neo theo như lịch giao hàng tại nhà máy sản xuất Airbus. Như vậy thì hãng không Vietjet Air đang có tham vọng đi xa hơn, bay xa hơn nữa. Và mọi người biết không, chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình của chúng ta đây là chiếc máy bay mang số đăng bạ VNA 820. Ngày bay đầu tiên là 21 tháng 5 năm 2010 và ngày gia nhập đội bay Vietjet là tháng 4 năm 2024. Và tuổi đời máy bay là 15 năm rồi, sử dụng hai động cơ Rolls-Royce Trent 7000. Cấu hình ghế thì có 3 loại cấu hình ghế, nhưng mà đặc biệt là có cái business á, là ngả phẳng gần như hoàn toàn. Mình cũng đã có rất là nhiều trải nghiệm rất là thú vị trên dòng máy bay Airbus A330 này với khoang business rồi. Nó ngả rất là tốt nha mọi người, và phục vụ đồ ăn trên các khoang của business cũng rất là tốt đó mọi người. Tuy không thể nào so sánh hoàn toàn tuyệt đối với các hãng hàng không 4 sao, 5 sao khác, nhưng mà với một hãng giá rẻ và chất lượng như vậy thì rất là tốt luôn mọi người. Và mình cũng có rất là nhiều bài review, kể cả bài viết trên fanpage hay là bài review trên YouTube đó, thì mọi người có thể search lại cũng có đấy mọi người có thể xem qua nha. Và bây giờ chiếc máy bay đang nhanh chóng tiến lên đường băng 25 phải, và hy vọng tháng 6 này thì hãng không Vietjet sẽ nhận dòng máy bay Airbus A330 neo. Và nói hơi lan man một tí về hãng Sun Phú Quốc Airways đi, thì hy vọng cũng trong tháng 6, tháng 7 gì đấy thì hãng nhận chiếc máy bay đầu tiên về, coi như là giúp Việt Nam chúng ta sẽ có rất là nhiều máy bay Airbus A330. Lúc đấy thì chúng ta sẽ được bổ sung thêm nhiều hạng ghế hơn, bổ sung thêm nhiều sự lựa chọn hơn, và chúng ta sẽ có nhiều cái để chất lượng hơn, và chúng ta có biết đâu giá vé sẽ giảm xuống rất là sâu, đúng không? Còn bây giờ thì mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc Airbus A330 của hãng không Vietjet Air cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất. Và do chiếc máy bay này sẽ có một cái chặng khởi hành đi rất là xa, đi Úc đó mọi người, nên máy bay sẽ trượt trên đường băng một đoạn rất là xa luôn và lấy đà cất cánh. Và bây giờ thì tạm biệt chiếc Airbus A330-300 của hãng không Vietjet Air, chúng ta sẽ tới với một chiếc máy bay Airbus A330 khác của hãng không đến từ Nga. Chiếc máy bay mang số đăng bạ RA73788 của hãng không Aeroflot, và chiếc máy bay đang được lệnh tiến ra đường băng 25 trái để chuẩn bị khởi hành. Mọi người biết không, hãng không Aeroflot là một hãng hàng không lâu đời nhất trên thế giới, lịch sử gắn liền với thăng trầm của ngành hàng không của Nga.
Và được thành lập từ năm 1923, Aeroflot từng là hãng không quốc gia duy nhất của Liên Xô và là hãng không lớn nhất trên thế giới trong một thời gian rất là dài. Trong giai đoạn này thì hãng chủ yếu vận hành các dòng máy bay nội địa như Tupolev này, IL, Antonov. Và giai đoạn chuyển mình về hiện đại hóa từ năm 1992 thì năm 2006 thì hãng hàng không Aeroflot trở thành liên minh hàng không SkyTeam, khẳng định tiêu chuẩn quốc tế và đầu tư một đội bay của gọi là Tây hóa mọi người, thay thế dần các dòng máy bay của nội địa của Nga, và họ đã thay thế bằng dòng máy bay Airbus A320, 330 và cả Airbus A350. Boeing thì họ có cả Boeing 737 nữa mọi người. Hiện đại để cạnh tranh các tuyến bay đi châu Âu, châu Mỹ, châu Á, và đặc biệt họ rất là nhấn mạnh vào khu vực châu Á, đặc biệt Thái Lan và Việt Nam. Hãng tập trung các chuyến bay nội địa trong nước thì không phải nói rồi, có một chặng bay rất là dày đặc. Trung Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ, Thái Lan, Việt Nam là những chặng bay thường xuyên xuất hiện của Aeroflot. Và số lượng đội bay tính đến tháng 4 năm 2026 thì Aeroflot vận hành khoảng 170 đến 180 máy bay các loại. Riêng dòng máy bay Airbus A330-300 còn khoảng 12 chiếc đang hoạt động tích cực. Và mọi người biết không, thì do lệnh cấm vận của thế giới với Nga nên thế là các hãng không của Nga cũng rất là hạn chế bay ra quốc tế, chủ yếu bay đến khu vực được cho là thân thiện với họ và hành khách, du khách của họ rất là mong muốn tới, như Thái Lan, Việt Nam là một trong những khu vực mà Aeroflot thường xuyên xuất hiện luôn. Đặc biệt ở Việt Nam chúng ta sẽ xuất hiện 3 nơi là Cam Ranh này, Thành phố Hồ Chí Minh và Phú Quốc. Đây là những chặng bay mà các hãng hàng không chỉ là Aeroflot nha, các hãng hàng không của Nga cũng thường xuyên xuất hiện ở đây luôn. Và mọi người biết đang thấy trên màn hình của chúng ta, đây là chiếc RA73788, chiếc Airbus A330-300. Ngày bay đầu tiên của chiếc máy bay này là 30 tháng 8 năm 2012 và ngày bàn giao cho Aeroflot là ngày 13 tháng 10 năm 2012. Chiếc máy bay này đã 13 năm tuổi. Trước đây thì máy bay này mang số đăng bạ cũ là BQX, nhưng mà sau biến động pháp lý hàng không thì đến năm 2022 thì nó đổi thành RA73788, sử dụng 2 động cơ Rolls-Royce trên 7000. Và một điều khá là thú vị ở phần đuôi máy bay ấy mọi người, và họa tiết cần phần đuôi đứng á, làm đuôi đứng gọi là cái màu xanh đậm và có một cái hình giống như một cái lá cờ bay phấp phới ở phần đuôi á. Và đây là một trong những điều rất là thú vị và rất là đặc trưng của máy bay Nga. Điểm đặc biệt nữa là Aeroflot vẫn giữ nguyên biểu tượng búa liềm và có cánh truyền thống ngay dưới cửa sổ buồng lái á, ngay phần những cái cửa kính là chúng ta sẽ thấy luôn cái biểu tượng búa liềm và có cánh luôn ngay dưới cửa sổ buồng lái hoặc trên phần động cơ, là di sản lịch sử độc đáo mà hãng vẫn duy trì cho tới ngày nay luôn. Và bây giờ thì chiếc máy bay đã tiến lên đường băng 25 trái và sẽ dừng chờ ở đây để chờ một chiếc máy bay khác, Airbus A330-300 khác. Chiếc máy bay đang vào hạ cánh là thuộc của Asiana Airlines, một hãng hàng không đến từ Hàn Quốc. Chiếc máy bay thực hiện chặng bay từ sân bay Incheon của Hàn Quốc về đến sân bay Tân Sơn Nhất, và trong vào buổi trưa thì hiện tại Asiana đang sử dụng dòng máy bay Airbus A330-300 đến và đi ở Tân Sơn Nhất nha mọi người. Và mời mọi người chiêm ngưỡng hạ cánh của chiếc máy bay này. Ngay sau khi chiếc Airbus A330-300 của Asiana hạ cánh xuống đường băng 25 phải, thì ở đường băng 25 trái, chiếc Airbus A330-300 của hãng hàng không Aeroflot được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về Moscow, Nga. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay rất đẹp này. Bây giờ chiếc Airbus A330-300 đang cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng một chặng đường rất là dài về Moscow, Nga. Và mọi người có thể mua vé của Aeroflot với chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi Nga đó mọi người. Và bây giờ thì chúng ta sẽ tạm thời không nói về Airbus A330-300 nữa. Chúng ta sẽ tới với dòng Boeing 737-300ER của China Airlines. Và chiếc máy bay vừa nãy lúc phần đầu clip á,
là chiếc máy bay đầu tiên hạ cánh á, giờ tìm chiếc máy bay đã hoàn tất việc trả khách và đón thêm khách, và bây giờ chiếc máy bay đã được đẩy lui ra và chuẩn bị tiến lên đường băng 25 trái để chuẩn bị khởi hành chặng bay từ sân bay Tân Sơn Nhất đi sân bay Đào Viên, Đài Loan. Mọi người biết không, China Airlines là được thành lập vào năm 1959, có trụ sở chính tại sân bay quốc tế Đào Viên của Đài Loan. Và China Airlines là hãng hàng không của Đài Loan nha mọi người, chứ không phải của Trung Quốc đại lục đâu. Trung Quốc đại lục là Air China, nên thế là mọi người cứ thấy China Airlines là cứ kêu là hãng hàng không của Trung Quốc đại lục là không có đúng đâu. Và khởi đầu của các chuyến bay quân sự và cứu trợ thì hãng nhanh chóng chuyển sang hàng không dân dụng, và tới năm 1995 á, hãng đã thay đổi bộ nhận diện thương hiệu với hình ảnh quốc kỳ và chuyển sang cái màu hoa mận, hoa mai gì đó trên màn hình. Và bây giờ trên màn hình chúng ta đây là chiếc máy bay B18001, và chiếc máy bay đầu tiên trong dòng máy bay Boeing 737-300ER của China Airlines chính là chiếc máy bay đang có mặt trên màn hình chúng ta đây. Chiếc máy bay ngày đầu tiên ngày 4 tháng 9 năm 2014 và ngày bàn giao là ngày 3 tháng 10 năm 2014. Tuổi đời chiếc máy bay này là 11,6 năm tuổi rồi. Như vậy, hãng không China Airlines đã vận hành dòng máy bay Airbus Boeing 737-300ER này khoảng 11 năm rồi. Chiếc máy bay của chúng ta sử dụng hai động cơ GE90 và cấu hình ghế thì bố trí 3 hạng ghế như Business này, Premium, Economy và Economy. Đây là dòng tàu bay đầu tiên hãng áp dụng phong cách thiết kế nội thất là kiểu thẩm mỹ phương Đông với các tấm ốp gỗ sang trọng. Và China Airlines cũng nổi tiếng với dịch vụ rất là tốt. Hãng không này cũng được lòng cũng rất là nhiều anh chị Việt kiều khi mà thực hiện các chặng bay kết nối giữa Mỹ, Canada để đến sân bay Tân Sơn Nhất. Và đặc biệt China Airlines cũng có một đội ngũ tiếp viên người Việt trên khoang máy bay rất là đông đảo đấy mọi người. Nên đấy là mọi người mà khi mà đi những chuyến bay của China Airlines hay là Eva Air mà thấy bảng tên mà có cờ Việt Nam ấy, là mọi người biết đó là anh chị tiếp viên người Việt đấy. Mọi người có thể sử dụng tiếng Việt với các anh chị cũng được, cũng rất là tiện lợi về khi mà chúng ta nói chuyện tiếng Việt với nhau thì chúng ta dễ trao đổi hơn sử dụng ngôn ngữ thứ ba, đúng không? Giả sử như tiếng Anh, nhiều khi tiếng Anh chúng ta còn hiểu sai mà, nhưng mà tiếng Việt thì sẽ rất là khó sai. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã được lệnh cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan. Và mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của chiếc máy bay đầu tiên trong đội bay Boeing 737-300ER của China Airlines, cất cánh rời khỏi sân bay Tân Sơn Nhất hướng về sân bay Đào Viên, Đài Loan nhé. Nói thật lòng là mình quay của China Airlines rất là nhiều rồi, nhưng mình chưa có một dịp nào để có thể trải nghiệm dịch vụ của hãng không này. Nếu mà ai đã có thử dịch vụ trải nghiệm qua dịch vụ của China Airlines rồi có thể để lại dưới phần bình luận cho mình biết với, xem dịch vụ và mọi thứ xung quanh của hãng này có được không, để biết đâu được khoảng giữa năm nay mình trải nghiệm thì sao nhỉ. Và bây giờ thì tạm biệt chiếc Boeing 737-300, chúng ta sẽ tới với Airbus A350-1000 của Cathay Pacific. Và chiếc Airbus A350-1000 đang có mặt trên màn hình chúng ta đây là chiếc máy bay mang số đăng bạ BLXE. Và đây là biến thể lớn nhất của dòng máy bay Airbus A350XWB, được thiết kế để phục vụ các chặng bay siêu dài với hiệu suất kinh tế vượt trội. Chiếc máy bay này bay ngày đầu tiên ngày 27 tháng 8 năm 2018, ngày bàn giao là 20 tháng 9 năm 2018, tuổi đời là 7,6 năm tuổi. Sử dụng hai động cơ Rolls-Royce và cấu hình thì có 3 cấu hình ghế Business Class, Premium Economy và Economy. Và mọi người biết không, thì cái cụm càng đáp của Airbus A350-1000 đó thì có khoảng 12 cái bánh xe, và tổng cộng kể cả càng mũi thì sẽ là 14 chiếc bánh xe, và sử dụng động cơ của Rolls-Royce. Và cái winglet cũng là một trong những cái điểm rất là đặc trưng của dòng máy bay Airbus A350-1000. Nó khá là vuốt và nó bo tròn chứ không phải là sử dụng những cái góc cạnh nữa. Và dòng máy bay Airbus A350-1000 tính đến tháng 4 năm 2026 của Cathay Pacific thì vận hành khoảng 18 chiếc máy bay Airbus A350-1000 rồi. Dòng máy bay này là vai trò xương sống cho các chặng bay siêu dài kết nối Hồng Kông với các thành phố như Bắc Mỹ, châu Âu như New York, London, Madrid hay Manchester. Và công nghệ của Airbus A350-1000 giảm 25% nhiên liệu tiêu thụ khí thải so với các thế hệ máy bay cũ, đồng thời có độ ồn cực thấp trong khoang hành khách. Và
đây là một điều rất là vui khi mà Airbus A350-1000 của Cathay Pacific dạo này thường xuyên xuất hiện tại sân bay Tân Sơn Nhất. Và hy vọng giờ thì hãng không Cathay Pacific sẽ đưa những dòng máy bay này thường xuyên tới sân bay Tân Sơn Nhất hơn nữa. Còn bây giờ thì chiếc máy bay đã lên đến đường băng 25 trái và đã được lệnh cất cánh. Mời mọi người chiêm ngưỡng pha cất cánh của Airbus A350-1000 của Cathay Pacific. Và video hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Cũng cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi, động viên. Mọi góp ý mọi người nhớ để lại dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.